Good morning. Good morning bạn chó. Hồi sáng ngủ thức dậy coi nằm mặt mày lông lá tùm lum hết trơn bạn chó ơi. Đậu cổ thì cũng không có chạy. Nè, hôm hôm bạn chó ngủ ngon không? Are you a good boy? Hả? Ơi ơi coi cái đầu nè. Good morning bạn chó ơi. Rồi sao bữa nay bạn chó định làm gì? Ngoài ăn uống nè, rồi đi pi pi pu pu, rồi sủ quá quá, rồi bạn chó có định làm gì không? Giống như đi kiếm việc làm hay gì không bạn chó? Hay là làm quen xã giao với mấy bạn chó kia không? Thương bạn chó quá trời đi. Cái đầu bạn chó nè. Trời ơi. Bungalow. Good morning bạn chó. Good morning. Đây nè, cái móng giò nó dài nha. Trời ơi. Thương bạn chó quá à. Good morning. Đó, sáng ông thích gì? Ông thích massage ổng vậy đó. Ok, sẽ sẵn đi walk cho bạn chó. Đi walk đi, đặng gì ba còn đi làm nữa chứ. Không lẽ ở nhà chơi, chơi giúp bạn chó thì tối ngày hả? Thương quá trời đi á, trời ơi, thương quá trời. Coi cái mặt nè à. Coi cái mặt giống con chó không? Bye bye, bye bye. Bye bye. Hi, my name is Spike and I love you.